pictures. What can you see in the picture? Please turn on unmute. Please unmute, and we need to talk to each other. Xin mời các bạn unmute giúp cô, tại vì trong quá trình nghe giảng thì vẫn phải tương tác với cô. Nguyễn Thị Thùy Linh, what can you see in the first picture? From this, can you hear me? Yes. From these pictures, I can see the mountain with the eyes on that, and I also can see some like penguins. The penguins. Yes, and maybe it's like dolphin or someone else like that. Something else like that. Do you think the dolphin can live in that kind of climate? Yes. I see that one kind of animal that lying under the ice. Okay. All right. Do you know where do the penguin live? The penguin lives in the north of the earth, or the south of the earth. Yeah. Where is the temperature so low? The weather is okay for us to live there. Can you repeat it? Do you think the weather in the North Pole and the South Pole is okay for us to live there? For the human, as I read that before, the North Pole, have the human live there. Okay, some of them still live there, but it's not really too cold for the human to live there, right? Yes. Okay. So thank you. We're gonna listen to Marlene Stable, a scientist in Bird Island. You're gonna listen to her talking about her day in the summer and in the winter. Put a tick to the activities you mentioned. So now first, I need you to look at the list of her activities from number 1 to number 12. Now study penguin. What does it mean, study penguin? Doing research about penguins? Yeah, good. Doing research about penguin. Okay, get up early. That is easy, right? Have breakfast. Go out in a boat. Visit different islands. Take photos. Have dinner. Work in a lab. What does it mean, work in a lab? Work in a lab. Làm việc ở phòng thí nghiệm. Okay. The laboratory là cái phòng thí nghiệm. Okay. Write emails. Go to bed late. Relax and read a book. Okay. Wow. Đầu tiên thì cô cần một vài bạn sẽ đọc giúp cô những cái này. Nguyễn Tuấn Anh, can you read the activities for me? Tuấn Anh. Có em ạ. Yes. Can you read the activity from number 1 to number 12? Nghe rõ lắm ạ. Em đọc giúp cô cái list của các cái hoạt động từ số 1 tới số 12. Đọc để cho quen âm và để mình nghe cho tốt hơn. Study band unit. Get up early. Have breakfast. Go out in a boat. Visit different islands. Take photo. Have a dinner. Work in the lab. Write a mail. Go to bed late. Relax. Read a book ạ. Thank you Tuấn Anh. Cô đoán là cái khả năng từ vựng của em thì khá tốt, nhưng mình cẩn thận hơn về cái phần phát âm để cho nó chính xác. Ví dụ như là cái con này thì đọc là gì? Number 1, đọc lại nào. Get up early. Number one. Study. Penguin. Và cuối có chữ SC thì đừng quên nha. Khi mà mình phát âm, một trong những cái nguyên tắc là mình phải chú ý tới từng âm tiết, và những cái âm cuối là những cái âm rất quan trọng, cho nên mình phải để ý. So, nếu mà một con thì mình sẽ nói penguin, nhiều con sẽ là penguins. Okay.
Và các bạn nhớ là trong cái bài thi của các bạn thì cái ý các bạn nói ra cần phải rõ ràng là một phần rồi, nhưng mà cái mà các bạn bị đánh giá nhiều nhất, phần chấm nhiều nhất đấy là pronunciation. Cái pronunciation của mình sẽ rất là quan trọng, các bạn sẽ bị chấm cái đó rất là nhiều. Và thực ra là người ta sẽ rất là có cảm tình với bạn nào mà có thể nói một cách rõ ràng chính xác, cái âm phải dày đầy. Ok rồi. Từ tiếp theo là từ dậy sớm. Tuấn Anh đọc cô nào. Dậy sớm. Get up early. Cái này không phải là ear mà là nha. Early. Early. Yeah, good. Yeah, that is. Đức Tiến, can you read number 3, 4, 5, 6 for me? Break là một cái âm blending, là cái âm blending sound, nó chuyển br đúng không? So we say break. Now say again, breakfast. Good, yeah, not better. Number 4. Go out in a boat. Go out in a boat. Cái này đọc một âm O nha, cái thuyền. Boat. Go out in a boat. Next one, number 5. Island không có âm S. S ở cuối thôi, còn cái âm S ở giữa bị câm. Đọc lại là visit different islands. Good. Okay, 6, number 6. Thank you. Yeah, that enough. Thank you. Trần Kim Loan, number 7 to number 10. Have a dinner, work in the lab, write emails, go to bed late, relax, and read a book. Okay. Rất tốt. Nhưng mà cái từ số 8, cái từ cuối cùng của câu số 8, em có thể đọc lại được cô không? Work in the lab. Ok. Cái từ đó là lab. Lab. Không phải là lab. Lab. Yeah, work in the lab. Rồi, có một cái tip nữa trong quá trình các bạn đọc, đấy là có những cái từ mà nó gần như là đọc thành một từ ấy. Những cái từ chúng ta không đọc là work in the lab, nó hơi bị giống như mình nghe người Tây nói tiếng Việt nó bị rã rời, đúng không? Có những cái thuật ngữ, có những cái cụm mà mình nói liền nhau. Ví dụ work in the lab. Như vậy nó sẽ tiết kiệm hơi hơn. Can you say that again? Work in the lab. Good, yeah. Đó, em thấy là em sẽ để cái trọng âm lab ở cuối. Okay, now number 3, listen again. Okay, number 2 chúng ta phải nghe lượt số 1 và put the tick to activity mentioned, right? Rồi nhiệm vụ của chúng ta là bây giờ sẽ phải nghe cô ấy nói và chúng ta sẽ đánh dấu tick giúp cô. Tuy nhiên thì cô cần các bạn nghe và viết cái number vào chat box, okay? Please write the number to the chat box. Và nhớ là send to teacher only. Okay, gửi cho cô thôi nha. Các bạn gửi trước là các bạn khác sẽ nhìn cái đáp án này nó sẽ không được chuẩn lắm. Không muốn các bạn tự nghe. Wait, ready? Audio 2.1. I'm a scientist. Bird Island, and I'm very happy here. In the summer, my days are long. I get up early and go to the beach. I watch the penguins with their babies. I sometimes go out in a boat with the other scientists on the island. We visit different islands and take photos of the birds and animals there. I often work all day, and I only stop in the evening to have dinner. I sometimes go back to the beach after dinner to spend more time with the penguins. Then I work in the lab. I always go to bed late. In the winter, the weather is always very cold, but we usually have more free time, and I can relax.
Okay. So how many activity did you hear? Read test box. Okay, let's see. Lâm Thùy, wow, well done. Maybe you missed some of the activity. Good. Nguyễn Bá, but I don't know. Okay. Number 1, 2, 3. Yeah, có vẻ như chưa đủ lắm. Bá Hoàng. Bá Hoàng. Only 3. Những bạn khác thì sao? Các bạn khác có nghe được không ạ? Các bạn khác nghe có được không? Is that clear to you? Chúng ta sẽ nghe lại nhé. Có thể có 2-3 bạn trả lời thôi. Rồi, we gonna listen again. Audio 2.1. I'm a scientist. Okay, now what does he say? I'm a scientist. I'm a scientist. Rồi, các bạn thấy là I'm gần như đọc lướt rất là nhẹ. I'm a scientist. Và nghe được cái từ science. I study penguins on. Nào. Study penguin. Đúng rồi, penguin. Rồi, đi lại. 2.1. I'm a scientist. Okay. I study penguins on Bird Island. I study Penguin on Bird Island. penguin on Bird Island. Good. And I'm very happy here. I'm very happy here. I'm very happy here. So you can see that number 1. Yes. Study penguins. In the summer, my days are Okay, long. what does it say? On summer, my day are long. Okay. In the summer, my days are long. I get up early. Nào, các bạn nghe đi. I get up early. Get up early. Good. I get up early. Và bạn thấy là âm không phải là âm ear nha. Ear là cái tai, thì nếu mà nó tách ra thì là âm ear, là cái tai, còn cái này là early. Các bạn cố gắng nghe và nhắc lại theo cái âm của người ta, để khi mà mình phát âm chuẩn rồi thì mình nghe cũng sẽ chuẩn hơn. Và thứ hai là một trong những cái kỹ năng để bạn nâng lên điểm listening là các bạn phải nghe theo kiểu từng câu một. Okay. Và cố gắng bắt chước cái âm đó để ghi nhớ. And go to the beach. Go on. What is that? Go to the beach. And go to the beach. Go to the beach. Go to the beach. Tất nhiên đọc có một hơi đằng xíu thôi. I watch the penguins with their babies. What does he say? I watch the baby with the baby. Đúng rồi, with the baby. Listen again. Nghe lại cái câu này nhé. Go to the beach. I watch the penguins with their babies. I watch the penguin with the baby. With the baby. I sometimes go out in a boat with. I sometimes go out on the boat. In a boat. Yeah. Nhớ làm O nha. O. In a boat. I sometimes go out in a boat. Yeah. Boat. In the boat. Thì cái việc mà mình khẩu hình của mình như thế nào rất quan trọng rồi, về cái âm mình phát ra. Đấy. Cái âm O. Với là âm ch, thì bạn có thể chỉ hơi là boat, đến hơi lại là boat, thì nó sẽ thành âm sát. Yes. The other scientists on the island. Boat with the other scientists on the island. With the other scientists. On the island. Nghe lại câu này và nhắc lại nhé.
with the other scientists on the Okay, island. what does she say? With the other scientists on the island. Yeah, with Island. the other scientists on the island. Okay. We visit different islands Okay, go on. What is that? We visit islands. different islands. Different islands. We visit different islands. We visit different islands. Cái từ visit different islands gần như là đọc thành một chữ, một từ rất là dài. Bạn hình dung đấy là một từ thôi. We visit different islands. Okay. Đấy là một trong, tức là mình luôn luôn để cho cái não của mình nó đọc theo phrase, đọc theo cụm. Hãy hình dung đấy là một từ thôi. Different island. Okay. Giống như chữ Phương Linh. Phương Linh là tên nhưng mà thực ra bạn đọc ghép với nhau. Different island. Đúng rồi. Yeah. Và khi các bạn nghe được kiểu như vậy và bạn đọc theo kiểu như vậy thì nó sẽ rất là natural, nó sẽ rất là tự nhiên. Rồi nghe tiếp nào. and take photos of And take photos. Chúng ta sẽ nghe lại nhé. different islands and take photos of the birds and animals. And Take photo of the birds. Take picture of the birds. Take yeah, photo of take photo of the, take photo đọc một chữ thôi à. Take photo of the bird. take photo of the bird. Yes, okay. Animals there. Ah. I often work all day. I often work often work all day. Work all All day. day. I often là thành một từ nha. I often work all day. All day là một từ. Work all day. Chấm âm o này là âm o dài. Các bạn hình dung là chữ say lộ dung đó. Và cái khẩu hình của mình nó cũng y chang như vậy. Bạn không có ngậm miệng lại thì bạn nói cái từ đó mà bạn giữ nguyên all day. All day. Âm giờ là cái âm bạn hơi nha. Day. Day. Cái Often work all day. cái phát âm cô sẽ đi rất là chậm, tại vì thực ra các bạn có cả quyền đó chỉnh về pronunciation and use. Nhưng mà khi bạn nghe cái ngữ cảnh phải chỉnh luôn. I often work all day. I often all day. Nghe lại câu đấy nhé. All day. Often work all day. Vậy thì sao? All day. Often work all day. I often work all day. I often Often all work day. all day. I often work all day, and I only stop in the evening to And I Only stop. Yeah, I only stop. Rồi nghe tiếp. Stop ở đâu? Nghe lại. and I only stop in the evening to I only stop In the evening. in the evening. In the evening đọc thành một chữ thôi. In the evening. Evening. In the evening. Chúng ta đọc liền. In the evening. In the evening. In the evening. Eve chứ không phải là đọc là evening. Evening. Nhớ là cái âm thứ hai của cái chữ evening. Cô sẽ viết cái từ này cho các bạn nhé. Bạn thấy là ở trong cái chữ evening, cái chữ thứ hai rõ ràng đọc là V đúng không? Evening. Nhưng mà trong tiếng Anh để nghe cho nó tự nhiên và bạn phát âm xác thì cái âm thứ hai nó gọi là âm schwa, tức là cái âm đọc lướt. Chúng ta sẽ không đọc là evening mà đọc là evening. Đó. Và bạn sẽ thấy là cái cách mình đọc nó sẽ rất là giống người bạn ngữ đọc evening. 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 Cái âm V là cái âm mà âm không có tiếng rồi evening. Rồi bây giờ chúng ta nghe tiếp. and I only stop in the evening to have dinner. Cái phút tiếp theo là gì nhỉ? To have a dinner. Have dinner. To have dinner. Nghe lại. Stop in the evening to have dinner. To have dinner. Dinner. Okay. Have dinner có ở trước chữ dinner không các bạn? Không có đúng không? Khi chúng ta nói về các bữa ăn ở trong
bữa ăn ở trong ngày chúng ta sẽ nói have dinner, have breakfast. Have dinner, to have dinner. Okay, to have dinner. Have dinner. Và mình quen với cái đấy rồi thì mình nhớ là đây là câu viết theo cụm, và như vậy các bạn sẽ nên đọc theo cụm have dinner, to have dinner. Okay. Have dinner. Đó, thì chỉ cần học qua một bài là mình ok, thực ra là cái cách người ta đọc và đọc theo phrase. Một cái cũng fix như vậy mình sẽ nói mãi đã thành thói quen rồi. Thì những cái đó nó vào mình từ từ, nó vào chậm thôi, từng cụm thôi, nhưng mà nó sẽ rất là natural, nó sẽ đi vào tự nhiên nha. And I only stop in the evening to have dinner. I sometimes go back to the beach after. I sometimes go back. Go back. Vậy đố các bạn từ nãy đến giờ mình có những activity nào mà cô ấy đã nói rồi nào? Which number did you hear? 1, 2, 1, yes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5, 4, yes. 5, 6, and 6. Good. So we don't have number 3, right? We don't have number 3. Have breakfast. No, she didn't tell that. Okay. So 1, 2, 4, 5, 6. Good. Rồi, nghe tiếp. To have dinner. I sometimes go back to the beach. I something go back to the beach. I sometimes go back. Cái này là đọc liền nha. Sometimes. Rồi. I sometimes, người ta không đọc là I sometimes mà đọc là I sometimes. Nhớ là sometimes là cái gì nhỉ? Adverb of frequency, là trạng từ chỉ gì nhỉ? Tần suất, đúng rồi, tần suất. Vậy thì chủ ngữ và tần suất là rất quan trọng và họ đọc cùng nhau. Ok, I sometimes. Rồi nghe lại. Và sau đấy sometimes cái gì? To have dinner. I sometimes go back to the beach after dinner. To the beach. Gì nhỉ? Gì nhỉ? Go back to the beach. Go back to the beach. The beach. Go back to the beach. Các bạn thấy không? Cái này nó đọc một cụm nha. Go back to the beach. Go back to the beach. I sometimes go back to the beach. Như vậy bạn thấy cái hơi của bạn ấy, bạn có thể dừng một chút. I sometimes ngừng. Go back to the beach. Go back to the beach. Rồi, ok. Như vậy nghe như vậy sẽ rất là tốt cho các bạn. Rồi chúng ta sẽ nghe lại câu này. Beach after dinner to spend more time with the. I sometimes go back to the beach after dinner. After dinner. After dinner rồi, rất là tốt, các bạn nghe được theo cụm rồi đó. I sometimes go back to the beach after dinner to spend more time with the penguins. To spend more time. Spend more time. To spend Beach. Go back. Không backpack. Go back to the beach after dinner. After dinner, right? To spend more time. To spend more time. Nghe lại rồi nha. After dinner to spend more time with the penguins. With the penguin. Yeah, to spend more time. Then I work in. Then with the penguin, right? So we say with the penguin. Then I work in the lab. Then I work. Then I work in the lab. In the lab. I work in the lab. Work in the lab. Okay. Work in the đọc tức là work in the lab, một từ. Work in the lab. Then I work in the lab. I always go to bed late.
I always go to bed I late. always I always go to bed late. go to bed late. Rồi, bạn thấy không? Go to bed late. Các bạn thấy đọc thành tối thành một từ thôi. Và từ late ở cuối thì được kéo dài ra một chút thì nhấn mạnh. Chúng ta nghe lại cái cách để họ bài câu này. I work in the lab. I always go to bed late. Okay. I always go to bed late. Always go to bed late. Always, nhớ cái từ all. Trong dòng chữ all hoặc là chữ o, tất cả là always. I always go to bed late. Always, ở cuối nó có chữ sc nha. Always go to bed late. Như lại nào. I work in the lab. I always go to bed late. Thấy không? I always go to bed late. Always go to bed late. Yes. Đúng rồi. Các bạn chỉnh dần dần là có thấy cái âm của I bạn nó always sẽ go đẹp to hơn. bed late. I always go to bed late. In the winter, the weather is always very cold. Nào, in the có gì nhỉ? Winter. In the winter. Winter. In the winter. Winter là mùa nào đấy? Đông. In the winter. Mùa đông đúng không? Next Chúng ta đang ở mùa thu, autumn. Nhưng mà sắp tới sẽ là mùa đông. So, in the winter. In the winter. Đọc liền nhau nha. Rồi nghe lại cái câu này. In the winter. In the winter, the weather is always very cold. The weather is very cold. The weather is Very cold. the weather is away very cold. ok. Bây giờ cô sẽ cho nghe từng cụm một để các bạn đọc lại cái cụm đấy, cô sẽ viết lại nha. Ok. Here we go. I always go to bed late. In the winter, the weather is In the winter, the weather is very cold. The weather. Nghe tiếp cái cụm tiếp theo. always go to bed late. In the winter, the weather is always very cold. The weather Always very cold. the weather is Very cold. very Very cold. cold. Yeah. Very cold. Rồi, thế thì mình sẽ đọc là in the winter, the weather is always very cold. It's always very cold. Okay. It's always very cold. Very cold. Rồi, chúng ta sẽ nghe tiếp. Cold. The weather is always very cold, but we usually have more free time. But we usually We usually Have more free time. we usually cái gì nhỉ? have free time. Have more free time. Rồi các bạn nghe lại chỗ này giúp cô. Very cold, but we usually have more free time. And Have More free time. have more free time. Have We usually free have time. more Free time. free time. Okay. We usually have more free time. usually have more free time, and I can relax. And I can relax. And I can relax. And I can relax. I can relax. Đọc thành một cụm. Rồi. Okay. So in the second column, which number did you hear? Ở cái cột số 2, bạn nghe được những cái số nào? 7, 8, 10, 11. 8, 10, 11. 11. Okay. Yes. Yes. So we're gonna go back from number 1. So number 1, number 2. Which one? 9, Yes, 4, 5, and 6. Good. Six.
All right, good. Okay, so exercise number 2. We're gonna listen again and complete the sentences with the correct verb. And Melanie's talking only about today or things she does every day. Ở bài tập số 2, người ta yêu cầu các bạn hãy nghe lại và hoàn thành các câu như sau với động từ đúng. Và câu hỏi tiếp theo là cô ấy đang nói về hoạt động của một ngày hay là những cái hoạt động mà cô làm hàng ngày. So number 1, in the summer, the days are long and I Get up early. Get up early. Ok, như vậy mình có thể nhớ được rồi đúng không? Get up early. Get up, I get up early and to the beach. Yeah. Is that go? Có đủ chưa? Có phải là go không? Chúng ta sẽ nghe lại cái đấy xem có phải không nhá. Audio 2.1. I'm a scientist. I study penguins on Bird Island, and I'm very happy here. In the summer, my days are long. I get up early and go to the beach. And go to the beach. Yes. And go to the beach. Alright, nghe tiếp. I watch the penguins with their babies. I sometimes go out in a boat with the other scientists on the island. We visit different islands. Alright, number 2, we Visit. visit. We visit different islands and we photo. Take What a is that? photo. Take a Yes. photo. Take photos. Number 3, in the winter, we usually Have. have. Okay. Chúng ta sẽ đọc là âm a và chữ v thì các bạn bây giờ đọc là have. We usually have more free time. Và khi các bạn phát âm chính xác cái chữ a và chữ v thì gần như chữ này bạn đã hoàn thành nó cách chính xác hơn. So we say we usually have more free time. We usually have more free time. Rồi, yes, chính xác rồi. And take photos of the birds and animals there. I often work all day, and I only stop in the evening to have dinner. I sometimes go back to the beach after dinner to spend more time with the penguins. Then, I work in the lab. I always go to bed late. In the winter, the weather is always very cold, but we usually have more free time. Right, and we usually have more free time. Right. Okay, good job. Chúng ta sẽ sang cái bài đọc phần thứ 2. Đấy là cái câu hỏi is Melanie talking only about us today or things she does every day? Xin mời bạn Mậu. Can you answer my question? Does he talk about only today or things he does every day? Bạn nói trả lời cho cô. Bạn có chạy đâu rồi? Thanh Thủy. Xin mời bạn Thanh Thủy. Things she does every day. Cô ấy nói về cái hoạt động, mô tả hoạt động của ngày hôm nay hay là cô ấy nói về hoạt động mà cô ấy làm hàng ngày? Every day. She does every day. Good. Rồi khi người ta nói về những cái hoạt động người ta làm hàng ngày thì thông thường người ta sẽ dùng thì nào nhỉ các bạn? Người ta sẽ dùng thì nào? Đại thường. Ok. Người ta sẽ dùng thì present simple. Các bạn nhìn sang một bên phải. Present simple là thì hiện tại đơn.
Present là hiện tại. Simple là đơn. Đơn tại vì là nó chỉ có chủ ngữ rồi đến động từ là xong. Để nói về repeated action. Nói về cái gì nhỉ? To talk about repeated actions. Để nói về các hoạt động. Repeat là lặp lại, đúng không nào? Repeated action là những hoạt động lặp đi lặp lại. Ngày sáng hôm nay cô ấy đi ra visit different island, but tomorrow she also visit different island. Okay, so it happened every day. So and the things are always true. Ý thứ hai là những thứ mà luôn luôn đúng. Như thế nào là những thứ luôn luôn đúng? Các bạn có thể cho cô một ví dụ không? Ví dụ như lúc trong độ Today is Sunday. The waiter boy in 100 degrees. Okay, good. Và có một bạn nói là water, chúng ta sẽ không dùng water, nói chung chung đúng không? Water boy at 100 degree. Tôi biết đầy đủ nha, degree. Okay. Nước sôi ở nhiệt độ 100 độ C. Good. Yeah, đấy là một cái fact, đấy là một cái chân lý. Rồi, cái câu số 2 các bạn giúp cô. To make present simple positive, we use I, you. Rồi, cái chỗ bỏ trống là cái pronoun nào đấy ạ? We, đúng rồi. We. Đây. Rồi. Tất cả cái nhóm này người ta gọi là pronouns. Pronouns là cái gì các bạn? Đại từ. Đại từ gì? Đúng rồi, đại từ nhân xưng. Đại từ nhân xưng. Rồi, nhóm số 2. She, it. He. Rồi, he, she, it. He, she, it là cái nhóm ngôi thứ 3 số ít, tức là những người được nhắc tới hoặc vật được nhắc tới, thì chúng ta phải có thêm động từ, phải có thêm cái gì nhỉ? S. S hoặc ES. Yes. Chúng ta phải thêm S hoặc ES. Chỉ động từ. Ok. Rồi, when a verb ends in CH, SH, double S, single S, G, X, we add to the third person, C, it, form. Rồi các bạn biết cái số chỗ số 3 điền cái gì nào? S cái gì? S or ES. Yeah, đúng rồi. Exact. And the third person, say he is from a have is, ngôi thứ 3 của động từ have mà khi mà chia với ngôi thứ 3 số ít thì sẽ là gì nào? Has. Sẽ là Has. Okay, has. Với là chữ S, nếu nào rõ chữ S thì ok, bạn có thể phân biệt được với have và had. Đúng rồi, S hoặc ES to the third person. Alright, chúng ta sẽ qua cái phần liên quan tới third person mà khi chúng ta thành S và ES. Rồi. The third person is pronounced with most verbs. Ví dụ như cái từ đầu tiên, động từ work, thì khi gọi SC các bạn sẽ phát âm như thế nào? Cô mời bạn Quỳnh Chi. Quỳnh Chi. Phát âm cho cô hai cái động từ work và go khi mà có chia S và ES. Hoài Phương.
Son Nhật. Xin mời Son Nhật. Works. Good. Goes. À. Hello? Thứ hai đọc lại cho cô nào. Goes. À, goes. Cái đầu tiên thì là works. Âm k, bật hơi k. So works. Hai là goes. Âm quen. Alright. Rồi. Những cái động từ mà ending, những cái động từ mà kết thúc bằng những cái từ như là ch, ss, s, g hoặc x thì chúng ta thường phát âm là ví dụ eg, ví dụ watch it hoặc là wash it thì nó sẽ biến thành âm x và âm. Alright, so listen to 3 sentences and repeat. Yêu cầu tiếp theo là các bạn sẽ nghe 3 câu và sau mỗi một câu cô sẽ dừng lại và các bạn sẽ nhắc lại theo cái câu của người ta nói nhé. Audio 2.2. Melanie watches penguins. Nào. Nghe lại nào, nghe lại và nhắc lại nha. Number 1. Melanie watches penguins. Nào, say again. Các bạn nhắc lại nào. Melanie watches penguins. Melanie watches the penguin. Đấy. Penguins. Đối với các bạn âm M thì khi phát âm các bạn sẽ phát âm như thế nào? Mà lúc đấy môi khi hỏi là phát âm như thế nào, tức là cô đang hỏi vị trí của răng, môi, lưỡi đấy nha. Alright. Âm M khi bạn phát âm đương nhiên bạn phải mím hai cái môi lại đúng không? Mà và sau đó từ từ mở ra, mở mềm thôi nha, không có mở ổ vàng. Sau khi gì Melanie, các bạn mím môi trước khi các bạn phát âm thì cái âm M sẽ rất là chính xác. Rồi phát âm lại cái cô cho cô nói lại câu số 1 nào. Đúng rồi. Melanie watches penguin. Pen là âm bật hơi nha. Melanie watches penguins. Nghe lại và nhắc lại nào. Melanie watches penguins. Melanie watches penguins. Melanie watches penguins. Đúng rồi. Number 2. Sven also works on the island. Nhắc lại câu số 2. Sven also works on the island. Rồi cái bạn này đọc là Sven. Okay. Sven also work. Từ also lên giọng. Sven also work on the island. Okay. Chúng ta nghe lại câu này. Sven also works on the island. Nói lại nào. Sven also work. Lên giọng also work. Sven also works on the island. On the island đi xuống. On the island. On the island. On the island. Các bạn đọc theo cái cụm là on the island thì cái đấy nó sẽ rất là tự nhiên. Rồi nghe lại cái câu này và nhắc lại cho cô. Sven also works on the island. Nào, again. Sven also works on the island. Rồi, Sven also, lên giọng nha, also work on the island. Sven also work on the island. Yes, rồi, chính xác. Okay, number 3. Sven loves his job. Nào, nhắc lại nào. Sven loves it. Loves its job. Hết thành love this job. Okay, loves its job. Lại nào.
Sven loves his job. Sven loves his job. Sven loves his job. Okay. Right. Bài tập tiếp theo là listen and circle the final sound you hear in verb from 1 to 6. Bài tập số 3, hãy nghe và underline, cô sẽ underline chứ không có gạch chân nha. Cái final sound, bạn thấy là final sound rất là quan trọng. Cho nên bây giờ chúng ta sẽ có một bài luyện về nghe final sound. Đấy là âm hay là âm is. Ok. Các bạn thử tự đọc cho cô từ câu số 1 đọc thế nào nào. Mình sẽ đọc thế nào với câu số 1. Number 1. Number 1, how to say it? Goes. Âm cuối, ending sound please. Các bạn phải nói ending sound rất là rõ. Number 1 again. Goes. Cái âm các bạn mà nói bạn thấy nó rung cả hai hàm răng trên và dưới thì nó là chính xác goes. Number 2. Number 2. Teaches. Number 3. Cook gì nào? Cooks. Có bạn đọc thành cook. Âm ô. Khi đọc âm ô thì đẩy cái hàm dưới lên, cái hàm môi dưới hơi đưa ra từ ngoài một chút sống ức. Cook. Âm cơ, bật hơi. Cooks. Âm cuối là so cooks. Đúng rồi, câu số bạn là chính xác rồi đấy. Good, yeah, great. Number 4. Relaxes. Chúng ta thấy cái X ở cuối đúng không? Relaxes. Number 5. Makes. Âm M ở đầu đấy. Âm M ở đầu bạn sẽ phát âm là makes. Mím cái môi vào trước khi phát âm. Makes. Yeah. Number 6. Lays. Okay. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ nghe và nhắc lại nào. Quên nha. Lúc nãy mình tự phát âm mà mình quên. So, number 1 sẽ là âm này đúng không? Number 2. Số 2 đọc là gì? Teaches. Number 3. Number 4. Relaxes. Number 5. Makes. Okay, sick. Plays. Sits. Okay. Plays. Now listen and check. Chúng ta sẽ nghe và kiểm tra nó đúng không? Audio 2.3. 1. Goes. Okay. Goes. Mày vừa nghe mình nhắc lại luôn nha. 1. Goes. 2. Teaches. 3. Cooks. Cooks. 4. Relaxes. Relaxes. 5. Makes. Makes.
Yes. 6. Plays. Place. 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 Okay. Place. Alright. Rồi chúng ta sẽ qua cái phần liên quan tới adverb of frequency. Adverb of frequency, what does it mean? Trạng từ chỉ tần suất. Chính xác, trạng từ chỉ tần suất. Can you give me some example? Always. Always. Usually. Usually. Sometimes. Sometimes. Yes. And Never. never. Yes. Never. Usually. Often. Usually. Ok. Rồi. Bây giờ chúng ta sẽ nhìn vào đây. Ở đây chúng ta có một cái line, một cái đường thẳng chỉ mức độ chỉ tần suất. Ở phía bên trái chúng ta sẽ bắt đầu với tần suất cao nhất là 100%. In the middle we have 50% and on the right we have 0%. Chúng ta sẽ có từ mức độ nhiều nhất cho tới mức độ thấp nhất. So number 1, that's always. Number 2, what is that? Number 2. Often. Usually. Okay. Usually. Number 3. Often. It's often. Như vậy là often nó sẽ đứng trên 50 đúng không? Khoảng tầm 60 gì đấy. Còn usually khoảng 70 tới 80. Number 4. Below 50. Ít hơn 50% sẽ là sometimes. And never do it. Never. Yeah. 0%. Còn hardly ever có thể có những cái từ nào tương tự với số 5? Rarely. Ta sẽ có rarely. Hiếm khi có từ gì nữa không? Seldom. Seldom, yes, seldom. Là hiếm khi. Scarcely. Scarcely, yes. Okay. Rồi. Next one, chúng ta sẽ học nói về các cụm từ liên quan tới mô tả cái daily routine của chúng ta. So read the sentence about scientific and complete sentences with the correct form of the verb in the box. Okay. So we have arrive, be, go, get up, have, relax, return, and work. Okay. Number 1. Work. During the week, he get up early and he work. He gì nhỉ? Work. Yeah, he work. Chúng ta cần phải chia động từ nữa không? Yeah, works. Works. Yes, he works at a volcano. Volcano, what does it mean? Volcano. Núi lửa. Các bạn biết volcano là cái gì không? Yes, núi lửa. Đúng Núi rồi. lửa. Sao ông nào thích đi đến núi lửa làm việc nhỉ? Okay, at 7 o'clock, vào lúc 7 giờ. Và chúng ta cần phải sử dụng một cái adverb of frequency. Chúng ta sẽ chọn cái nào nào? Chúng ta có always và usually. Các bạn sẽ chọn cái nào? Always. Always. Always work at the volcano at 7 o'clock. Always. Anh ấy luôn luôn làm việc đúng lúc 7 giờ. Ok. Và vị trí của trạng từ chỉ tần suất sẽ là đứng trước động từ thường. Okay. Chúng ta không nói he works always at a volcano at 7 o'clock. Okay. Trạng từ chỉ tần suất sẽ đứng trước động từ. Number 2. Chúng ta có trạng từ là sometimes and never. Hate, work, dangerous. Và chúng ta cần chọn một động từ ở phía trên. Is sometimes. Is sometimes. Good. Đôi khi. Sometimes it's dangerous and he
alone. Never works alone. Chúng ta chỉ cần chọn một thôi. He works, rồi lại là works alone. He works alone. Như vậy thì chúng ta đã dùng mất 2 lần cái từ work rồi. Vậy thì câu số 1 nếu không phải là works, chúng ta có thể dùng từ gì thay cho work? Go. Arrive. Arrive at. Yes. Như vậy chúng ta sẽ không thể dùng từ này mà chúng ta sẽ dùng từ always arrive at. Arrive mới đi với từ at. Còn nếu như là go thì phải go to nha. Chỗ này là có dưới từ at. Okay, number 3. He to the research center at about 1 o'clock. And he lunch in the lab. Chúng ta có usually hoặc always. Rồi chọn một động từ điền vào cho cô nào. Go. Go. Usually goes to the research. He goes, đúng rồi. Và chúng ta chọn động từ gì? Chọn từ nào? Usually. He usually goes to the research center at 1 o'clock. And he lunch. Động từ gì nào? Stay. Với đồ ăn, với các bữa ăn trong ngày chúng ta có have lunch in the lab. Tuy nhiên chúng ta chia ngôi thứ ba số ít thì sẽ là Has. Okay, has lunch. Number 4. On Friday and Saturday night, he at home. Return. He return hả? Chỗ này return thì không có at home. He is relax. He relax at home. Chúng ta sẽ dùng cái trạng từ nào với cái này? Usually rồi. Từ relax sẽ được chia ngôi thứ ba số ít sẽ là s hay là es này? Yes, okay. He relaxes at home. Okay. Next one. He out with friends. Goes out. Goes được dùng 2 lần. Okay. And he to bed early. Okay, rồi cái câu mà go to out with friend chúng ta còn thiếu trạng từ chỗ này các bạn sẽ điền là gì? Hardly ever. Okay, hardly ever là gì nhỉ? Hardly ever. Hầu như gì? Hầu như không có đi ra chơi với bạn. Đấy. Nếu chúng ta nói he go out with his friend thì có nghĩa là anh ấy đi chơi với bạn. Nhưng nếu thôi chạm từ chỉ tần suất vào, bạn sẽ thấy gần như là anh ấy không có đi. So he hardly ever go out with his friends. And he bed early. He often returns. Từ return ở đây sẽ không phù hợp. Đi ngủ thì người ta có cụm từ gì nhỉ? Go to bed. Yeah, go to bed. Right, goes to bed. Go to bed early. Như vậy là câu số 3 chúng ta sẽ phải đổi đúng không? Câu số 3 ngoài go và chúng ta sẽ đổi là cái gì nào? Chúng ta có thể đổi là từ gì? Return. Chúng ta có thể đổi return, yes, return. Anh ấy quay trở lại cái research center. Tức là buổi sáng thì anh ấy sẽ đến thẳng chỗ volcanoes và bắt đầu lúc 7 giờ sáng. Sau đó anh return
và cái research center at 1 o'clock. Okay. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ nghe và check answers. Audio 2.4. S. Cooks. Makes. Z. Goes. Audio 2.5. 1. During the week, he always gets up early, and he usually arrives at a volcano at 7 o'clock. Okay, so the first one. Which one? Usually, not always. Usually. Ta nghe lại cả động từ và trạng từ nhé. Okay, chúng ta nghe lại. 1. During the week, he always gets up early, and he usually arrives at a volcano at... Okay, good. So the first one is always, or the first one. And the second one is usually arrive at. Rồi, ta sẽ nghe tiếp. 7 o'clock. 2. His work is sometimes Is dangerous. that correct? Number 2. Is that correct? Nghe lại nào. Volcano at 7 o'clock. 2. His work is sometimes dangerous. His work is sometimes. Lúc nãy mình có cái chân đó là his work is sometimes dangerous, right? Tôi sẽ điền thêm một cái số ở đây để ký hiệu là trạng từ số 1. His work is sometimes dangerous, and he never works alone. And he Never work alone. Yes, so chỗ này sẽ là number 2. He never works alone. Three. He usually returns to the research center at a... He usually return. Usually return at research center. He usually returns to the research center at about 1 o'clock, and he always has lunch in the lab. And he always has lunch. So I said always had lunch in the lab. Four. On Friday and Saturday nights, he usually relaxes at home. Okay. On Friday and Saturday night, he usually relaxes at home. Usually relaxes at home. Friday and Saturday nights, he usually relaxes at home. He hardly ever goes out with friends. Now, he hardly ever goes out with friends. Yes, that's correct. He usually relaxes at home. He hardly ever goes out with friends, and he often goes to bed early. And he often to bed early. Yes, often, that is number 3. Often go to bed early. Okay, good.
Cô thấy bạn Hải bảo là bị dừng hình hả? Các bạn nghe có vấn đề gì không? Không cô ạ, vẫn nghe bình Không thường. cô ạ, vẫn nghe bình thường. Okay. Vậy là thi thoảng mạng sẽ bị lag một chút ha. Các bạn cẩn thận, chịu khó một chút, đôi khi mình kiên nhẫn với cái mạng một chút. Okay, so we have all the phrases in the box to tell about daily activity, and you need to look at the pictures and tell me what is the activity. Chúng ta sẽ nhìn vào bức tranh và nói tên của các activity. So number one, what is that? Number one. Get up. Get up. Get up. Okay. Number two. Have a Have shower. a shower. Have a shower. Number three. Make breakfast. Make breakfast. Number four. Go to work. Go to work. Number five. Have lunch. Dinner. Have lunch. Have lunch. Six. Go home. Seven. Watch TV. A film. Watch TV. Or a film. 8. Read a book. Read a book. 9. Listen to music. Listen to music. Listen to music. 10. Play video game. Play video game. 11. Go to bed. Go to bed. Go to bed. Go to bed. 12. See friends. See friends. See friends. Okay, good. All right. Cô cần chụp ảnh các bạn một chút. Can you turn on the camera? Have the camera on. Quên mất từ nãy vừa mãi lại quên có bật cam. Quên không chụp ảnh. Please have the camera on. Này chắc cần hai mặt nhỉ. Rồi cười thật tươi nha. 1, 1, 2, go. Okay. Thank you. Okay. Các bạn này chúng ta sẽ we're gonna do an activity. Chúng ta sẽ làm một cái phần bài tập nho nhỏ và các bạn sẽ cần phải do the activity. Khi các bạn làm, bạn điền câu trả lời vào, nó sẽ có phần chấm điểm ngay cho các bạn. Cô sẽ gửi cái link cho các bạn nha.
Okay, sorry. Cô lại gửi cho mỗi một bạn. Vâng, em chưa thấy link ạ. I should send to everyone. Here we go. Can you see the link? Yes, thank you. All right. Yes. Okay, yeah. I got it. Rồi. Cô nhìn thấy của bạn, bài của bạn là wow, rất là nhiều luôn. Trương Liên, bài của em thấy rồi nè. Trần Anh Vũ, Hoàng Hồng Hạnh, Hoàng Thị Thảo, 10/10. Đức Tiến, Thu Vân, Thu Hằng, 10/10. Hoài Phương, Phương Linh, Quỳnh Trâm, 10/10. Mậu, Trần Thị Hương and Trần Thị Thùy Linh, 10/10. Vũ Thị Minh Hiền, Trần Kim Loan, Trương Liên, 10/10. Bùi Sơn Nhật, Nguyễn Tuấn Anh and Nguyễn Thư Hường, 10/10. Yes, well done. Rồi, đấy là một cái bài luyện tập nhỏ nhỏ cho các bạn ha. Ok, rồi bây giờ chúng ta sẽ quay lại. Cô ơi, em hỏi một chút là cái phần mềm đấy thì mình phải tự thiết kế lên hả cô? Em nhìn thấy tên phần mềm đấy rồi ạ. Đúng rồi, em có thể thiết kế, em có thể tự thiết kế bằng cách là em upload một cái PDF file, một cái file PDF lên, sau rồi em sẽ làm theo các bước. Ví dụ như là em upload lên, sau rồi em sẽ điền vào cái khung ô trả lời, rồi câu trả lời đúng là gì. Dạ vâng ạ. Vâng. Thì em sẽ chỉnh sửa, nó sẽ xếp lại cho em. Ok, xong rồi em sẽ gửi cái đường link cho học sinh. Dạ vâng ạ. Send to my email, và gửi vào cái email của mình, các bạn sẽ nhận được nhé. Vâng, tức là như vậy là nó có thể là đẩy luôn một file mình đã có sẵn lên đúng không cô? Rồi, em bằng file PDF lên nó sẽ có ngay. Vâng ạ. Vâng, em cảm ơn cô ạ. Rồi, bước tiếp theo chúng ta sẽ qua phần spending time, rồi telling the time. Đây là cái phần chúng ta sẽ học cách nói giờ. Ok, nói giờ. Giờ chẵn thì rất là dễ rồi, chúng ta chỉ cần thêm chữ o'clock và phía sau là ok. Chúng ta dùng cấu trúc it's cộng với o'clock để nói giờ chẵn nha. Còn giờ lẻ chúng ta sẽ dùng cấu trúc là it's. Nếu là hơn thì chúng ta sẽ dùng từ gì nhỉ? Đúng rồi. Nhưng mà phía trước là phút hay là giờ? Nào, cái vấn đề là cái phía trước này là phút hay giờ trước? Phía trước phải là minutes. Minutes xong rồi past xong rồi cộng tới hour. Ok. Nếu là kém thì chúng ta sẽ nói như thế nào? Kém. Kém. Two hours. Ta cũng sẽ dùng minutes. Xong đến two. Và xong đến hour. Ok. Sẽ cần phóng to cái này lên. Okay, so please work with a partner. No, không cần work with partner. Các bạn take to the chat box the time. For example, for clock number 1, I said 3 o'clock. Okay,
Number 2. So you do from number 2. Number 2 first. Chat box please. Number 2. Xin mời các bạn dùng chat box. Lâm Thùy Dương. Yes, well done. Khi mà chúng ta đã nói giờ lẻ rồi, chúng ta có chữ o'clock ở cuối nữa không các bạn? Nếu là giờ lẻ có o'clock nữa không? O'clock chỉ là dùng no. Can you do that again? Mấy bạn đều nhắc ba cái đó. Alright, bạn Hòa hay bạn Hoài Phương, yeah. Hoài Phương, good. 5 by 3, well done. Đức Tiến, good. Trần Thị Hương, yes. Alright, good. Yes. Wow, bạn Lâm Thùy Dương, Lâm Thùy Dương còn làm đến câu số 3 luôn rồi hả? 10 past 3, yes. Okay, number 3 please. Number 3. Xin mời các bạn làm số 3. Number 3. Rồi, cô có 6 câu trả lời. Yes. 10 past 3. Alright. Good. Number 4 please. Xin mời các bạn làm số 4 cho cô. Number 4. Nào nhé. 3. 5. 3. 4. Quarter past 3. Now, number 4, can you repeat? Xin mời các bạn nhắc lại số 4 nào. Quarter past 3. Quarter past 3. We don't need chúng ta không có dùng ở trước quarter. Okay, rồi. 5. 20 past 3. Now, repeat it, please. Nhắc lại nào. Okay. 6. 25 past 3. Now, 25 past 3. 7. Half past 3. Half past 3. Số 30 chúng ta không nói là 30, chúng ta nói là half.
3:30 và cũng không cần dừng ở. 8. 25 to 4. 25 to 4. To 4. Kém 25. 9. 20 to 4. 20 to 4. 20 to 4. 10. Quarter to 4. Quarter to 4. Quarter to 4. 11. 10 to 4. 10 to 4. 12. 5 to 4. 5 to 4. Okay, 5 to 4. All right. In the next exercise, we're not gonna circle to the correct time. Ở trong cái bài tiếp theo, chúng ta sẽ nghe và chọn cái giờ đúng. Exercise 5A. Audio 2.9. 1. 8:30. 2. 2:45. 3. 10 to 10. Okay, so number one, what is that? 8. Half past 8. Number 2. Quarter to 3. To 2. Right. 3. Number 3. 10 to 10. Okay, chúng ta sẽ nghe lại nào. Listen again. 1. 8:30. 2. 2:45. 3. 10 to 10. Correct. 4. 5 to 6. 5. 3:20. 6. 25 to 4. Okay. Now, number 4, what is that? 5 to 6. 5 to 6. 5 to 6. Number 5. 20 past 3. 20 past 3. 6. 25 to 4. 25 to 4. Nghe 3 cái mà các bạn vẫn chống được. Nghe nó rất là nhiều luôn. Okay. Now we're gonna have break in 50 minutes. So you can relax, goes around, take water, or even have breakfast, okay? Chúng ta sẽ nghỉ giải lao trong vòng 15 phút và chúng ta sẽ quay lại lúc 9:30.